Chàng trai âm thầm nhìn lên trên rất lâu. Ông chủ đứng trên lầu cũng nhìn anh, nghe thấy tiếng gạch kính phát ra tiếng rẹt rẹt trên đỉnh đầu. Anh đột nhiên nghĩ ra một cách làm ông té chết, cho nên anh vội vàng quay về chỗ làm việc của mình. Tính toán phải dùng bao nhiêu áp lực mới khiến miếng kính bên trên vỡ ra, vì thế anh còn tăng ca biên tập một trò chơi, mục đích là để thử cường độ của kính. Nhưng bởi vì mình quá nghiêm túc, không phát hiện ông chủ đứng phía sau, anh lo lắng kế hoạch bị ông chủ phát hiện, vội vàng giải thích đây là trò chơi sắp cho ra mắt. Không ngờ ông chủ lại vô cùng thích sáng kiến của anh, thậm chí còn vô cùng mong chờ chơi thử. Vốn dĩ Greg sắp thất nghiệp, nào ngờ lại thu hoạch được sự bất ngờ. Ông chủ vô cùng đam mê trò chơi của anh, càng liên tục khen anh không ngừng miệng, lập tức quyết định thăng chức cho anh làm giám đốc sáng tạo. Nhìn dáng vẻ vô cùng yêu thích của ông chủ, Greg nghĩ rằng mùa xuân của mình sắp đến rồi. Nào ngờ một cơn ác mộng từ từ đến gần anh. Vì để khen thưởng công lao to lớn của anh, ông chủ quyết định đãi Greg một bữa. Hai người cùng đi một thang máy sang trọng đến một câu lạc bộ tư nhân, nhưng cô gái trước cửa ngăn họ lại, bởi vì ở đây không cho người bình thường vào trong. Ông chủ cũng chỉ có thể đẩy anh phòng thay đồ, thay một bộ đồ nghiêm túc mới được vào trong. Bên trong phòng ngập tràn không khí say sưa. Ông chủ nói với anh không cần câu nệ, nhìn thấy cô gái xinh đẹp phải chủ động làm quen. Sau khi Greg nhìn khắp nơi, vẫn quyết định uống một ly trước. Còn lúc này anh quay đầu lại nhìn, thì phát hiện một cô gái tóc vàng đang vẫy tay với anh trong góc. Greg còn tưởng rằng gặp được tình yêu, vẫy đuôi đi đến, nhưng khi anh đến nơi mới phát hiện, không chỉ tay cô là giả, thậm chí đến cằm cũng giả. Khi anh không biết phải làm sao, ông chủ đột nhiên đi đến, nhìn dáng vẻ thân mật của hai người, Greg còn tưởng rằng đây là bạn gái ông chủ. Sau khi anh căng thẳng uống hết rượu trong ly, liền biết điều nói dối rằng mình muốn đi vệ sinh, nhưng khi anh quay lại, thì phát hiện cô gái đã rời khỏi. Ông chủ nói đây là một tác phẩm ông hài lòng ở công ty khác. Lúc này Greg mới chú ý đến, không những phía trên cô gái là giả, đến một cái chân cũng bị đổi thành chân giả. Sau khi uống rượu xong, ông chủ nói có một số thứ muốn tặng anh, còn lúc này Greg đột nhiên nghĩ đến, đồ của mình vẫn còn bên trong, nhưng ông chủ lại nói không thể để khách hàng chờ, liền vội vàng hối anh lên xe trước. Greg rất tò mò, rốt cuộc là thứ gì cần ông chủ phải đích thân tặng. Nhưng chưa đợi đối phương trả lời, hai tên lực lưỡng đã vứt một bao tải lên. Đột nhiên Greg bị dọa không biết làm gì. Người sáng mắt đều biết đó là người sống, nhưng ông chủ lại không thèm quan tâm, còn nói hắn là người xấu chỉ đáng tội. Nhưng xe vẫn chưa lái bao lâu, bọn họ lại gặp cảnh sát giao thông đo nồng độ cồn. Nhìn thấy đèn cảnh sát phất phơ, Greg lại không lựa chọn cầu cứu. Ông chủ thấy anh là người đàn ông đáng tin tưởng, liền nói với anh người phía sau là hung thủ giết chết người chủ trước của họ. Greg đột nhiên trở nên hoang mang, chẳng lẽ anh đã hiểu lầm người trước mặt mình? Thì ra 2 ngày trước ông chủ của họ bất ngờ bị giết, còn hung thủ là một đứa bé 10 tuổi. Không biết ai thay súng giả thành súng thật mới khiến bi kịch này xảy ra. Nhưng không ngờ ông chủ trước vừa chết, buổi tối có một người đàn ông đến công ty, đối phương tự xưng mình là ông chủ mới của bọn họ. Nhưng ông lão này lại vô cùng kỳ lạ, ông vô cùng sợ loại cầu thang kính này, thậm chí mỗi khi bước một bước thì kính lại phát ra tiếng. Tính kỳ lạ của ông chủ không chỉ như thế, ông còn bảo nhân viên đứng thành một hàng, sau đó ngửi mùi hương trên người họ, cho đến khi tìm được người đã ăn hẹ. Ông chủ cho Ian 2 lựa chọn, thu dọn đồ đạc cút đi hoặc là thu dọn mùi ở đây cho sạch. Còn anh muốn đảm bảo công việc, cũng chỉ có thể mua sữa tắm về, vì để bản thân có mùi thơm hơn, anh cũng tắm rửa sạch sẽ cả người. Nhưng điều khiến nhân viên không thể chấp nhận là, đám người Greg phát hiện trước một ngày ông chủ bị giết. Regis đã tìm đến ông chủ, mặc dù trong camera không nghe được hai người nói chuyện, nhưng cũng thấy rõ ông chủ đã hoàn toàn bị khuất phục. Giống như đối phương có phép thuật gì đó, đó cũng là nguyên nhân Greg muốn giết đối phương. Nhưng bây giờ ông lại muốn trả thù cho ông chủ cũ. Thậm chí Greg nghi ngờ suy đoán ban đầu của mình, ông chủ trước mắt này quả nhiên không đơn giản như bên ngoài. Nhân lúc ông bước xuống đổ xăng, Greg muốn hỏi cho rõ, anh cởi dây ra trong lo lắng, nhưng điều khiến anh không ngờ tới là bên trong không phải chứa hung thủ gì đó, mà là cô gái bên trong quán bar. Nhìn thấy ông chủ ra khỏi trạm đổ xăng, cô vội vàng nhảy xuống xe hơi, trước khi đi còn nói với Greg muốn biết bí mật của ông chủ, phải tìm một người đàn ông tên Nick, sau đó bỏ đi không thèm quay đầu lại. Lúc này ông chủ cũng quay về xe, Greg hoảng sợ nhìn đối phương, nhưng ông chủ nhìn thấy thế cũng không bất ngờ. Ông nói với Greg, thật ra đây chỉ là một thử thách cho anh, xem thử vào lúc quan trọng anh có đáng tin tưởng không. Còn cô gái thật ra là cháu ông, bởi vì lạm dụng thuốc nhiều năm bị đưa vào trại cai nghiện. Bắt cô ấy cũng chỉ vì muốn đưa cô vào lại, nhưng bây giờ Greg phá hoại kế hoạch, cho thấy anh không phải là người bạn đáng tin tưởng. Nói xong ông chủ chạy đi, chỉ để lại anh đứng yên tại chỗ. Hôm sau Greg đi đến lấy đồ tối qua, anh thắc mắc ban ngày câu lạc bộ sẽ như thế nào. Nhưng khi anh mở cửa ra thì lại ngơ ngác, câu lạc bộ cao cấp tối qua lại biến thành công ty trong một đêm. Cảnh tượng kỳ lạ này cũng kỳ lạ quá, khiến anh không thể không nghi ngờ ông chủ. Vì để điều tra thân phận thật sự của Regis, Greg lên mạng tra ra, công ty chi giả của ông ta tiếp nhận không đến nửa năm tiền lời đã nhân đôi. Quả nhiên không hề hợp lý, sao đột nhiên lại xuất hiện nhiều người khuyết tật như vậy? Hai người càng nghi ngờ, coi gái đã bị kiểm soát, hoặc có lẽ là cô tình nguyện cắt bỏ cơ thể. Bọn họ càng nghĩ càng khủng bố, ông chủ mới đột nhiên xuất hiện này, rốt cuộc là nhân vật dữ dằn gì? Vì để điều tra thân phận của ông, Greg cho rằng chỉ có thể bắt đầu từ Nick, nhưng trên mạng có cả ngàn người trùng tên, xem ra bây giờ có thể đặt hy vọng vào ông chủ. Anh lấy lý do thử nghiệm trò chơi, lén lúc cài Trojan Horse vào điện thoại ông chủ, quả nhiên tìm được thông tin liên quan đến Nick trong điện thoại của ông. Dựa vào điện thoại bên trong, Greg tìm đến một tiệm trang sức, chủ tiệm vô cùng thân thiện đến tiếp đón. Có lẽ ông chủ chính là Greg. Greg nói rõ mục đích của mình, nhưng sau khi nghe thấy tên này, trực tiếp ấn vào nút phòng trộm. Cửa sắt bên ngoài đột nhiên bị kéo xuống, Greg bị dọa sợ, thấy đối phương bỏ tay xuống dưới, anh tưởng ông lão muốn diệt khẩu. Greg căng thẳng lùi về sau, nói với ông rằng mình sẽ đi bây giờ, nhưng anh lại hiểu lầm đối phương. Chủ tiệm nói mình cũng chưa từng gặp người này. Sau đó ông lại lấy một bản vẽ ra, tinh tế giống như châm cài áo. Thì ra nhiều năm trước có một cô gái đem đến bản vẽ này, đồng thời yêu cầu ông dùng vàng nguyên chất để làm. Yêu cầu duy nhất của cô là không được có chút chênh lệch nào.
Chuyện này đối với chủ tiệm không phải chuyện khó, rất nhanh đã làm ra theo yêu cầu. Nhìn thấy món đồ tinh tế này, cô vô cùng hài lòng. Đây cũng là lần đầu ông lão nghe thấy tên Nick. 3 năm sau đó, mỗi ngày đều có những bác sĩ khác nhau đến ủng hộ. Mỗi lần đều lấy ra những bản vẽ khác nhau. Lúc đầu ông lão không nhận ra điều gì, ông cũng chỉ làm theo yêu cầu của đối phương, nhưng mỗi lần trên chi phiếu chỉ có chữ ký của Nick. Sau đó khách hàng ngày càng nhiều, ông chủ đã tìm gần hết tiệm vàng, cho đến nhẫn tặng cho vợ, cũng bị ông cho vào lò luyện. Cho đến hôm đó làm ra một tác phẩm, anh mới ý thức được có lẽ bản thân đang tạo ra bộ xương người. Sau khi ông làm đủ 105 tác phẩm, thì người kỳ lạ đó cũng không xuất hiện nữa, cũng có nghĩa là 25 triệu lượng vàng để tạo ra một bộ xương bằng vàng hoàn chỉnh. Nhưng từ đầu đến cuối ông cũng chưa từng gặp Nick. Greg cho rằng có lẽ ông chủ của mình là Nick. Ông lão tò mò hỏi chiều cao của đối phương, nhưng sau khi Greg miêu tả hình dáng của ông chủ xong, ông lão lại khẳng định rằng bởi vì bộ xương vàng đó toàn bộ đều từ tay ông mà ra, lại nghĩ đến ông chủ của mình. Mỗi lần đi lên cầu thang đều lo lắng sợ hãi, và tấm kính phát ra tiếng cũng có thể chứng minh cân nặng của ông đã vượt tiêu chuẩn. Greg quyết định nói với đồng nghiệp suy đoán của mình, nhưng khi anh chuẩn bị rời khỏi thì một đám người bịt mặt xuất hiện. Bọn họ bước lên đánh ngất Greg, sau đó điên cuồng đập lên quầy. May mà chủ tiệm bước ra kịp thời, vài phát súng đã giải quyết được đám ăn cướp. Ông lão bảo Greg mau chóng rời khỏi, bởi vì đám người này là do Nick phái đến để diệt khẩu. Greg nói với đồng nghiệp hết mọi suy đoán, anh quyết định tìm ông chủ hỏi rõ ràng. Greg cầm búa lên, không ngừng ép ông chủ. Anh cho rằng tên ác ma này không chỉ hại ông chủ cũ, thậm chí còn khiến 100.000 người bị tàn tật. Thấy ông chủ còn ngụy biện, Greg đập mạnh vào kính, nhìn thấy từng vết nứt bên trên, ông chủ cũng cảm thấy hoảng sợ. Greg hỏi ông có phải Nick không? Thấy ông chủ không chịu thừa nhận, trong mắt anh đầy sự tức giận, không do dự gì đập xuống lần nữa. Sau đó vết nứt không ngừng lan ra, kính bên dưới chân cũng không chịu được gánh nặng, ông chủ bị té xuống bên dưới, một ngón chân của ông cũng bị miếng kính cắt đứt. Nhưng sau khi bọn họ đuổi đến tầng 1 thì phát hiện không còn bóng dáng ông chủ đâu. Rất nhanh cảnh sát đã đến, nhưng không ai tin rằng một người có bộ xương bằng vàng lại tồn tại trên thế giới. Nhưng ngón chân bị gãy đó lại bị Greg đem về nhà. Anh bỏ ngón chân vào nồi nấu ra, sau khi anh cẩn thận cắt ra, cũng xác thực suy đoán của anh. Nhìn thấy ngón chân 9999 này, Greg lại rơi vào trầm mê. Người đàn ông cả người toàn là vàng này, sao lại làm được như thế?